Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 19 tháng 10 của FPNC với những tin tức nổi bật sau. Căng thẳng chất chồng trên dãy Himalaya bất chấp mùa đông khắc nghiệt đang đến. Ấn Độ vừa triển khai hàng loạt UAV tiên tiến để giám sát biên giới Trung Quốc suốt 24/7. Trong khi đó, chuyên gia nói gì khi Mỹ bắt tay Canada điều tàu qua eo biển Đài Loan? Liệu nhiệm vụ tuần hành này sẽ làm tăng nguy cơ chiến tranh? Hoa Cầu Thời báo lại có bài viết khinh thường Đài Loan, cho rằng vũ khí lạc hậu của hòn đảo có nằm mơ mới chống được Trung Quốc. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ tuyên bố sẽ giám sát chặt công nghệ vũ khí mới của Trung Quốc. Nhật Bản cũng vô cùng lo ngại sức mạnh vũ khí Trung Quốc và cho biết sẽ tăng năng lực phòng thủ tên lửa. Một số tin nóng khác, cựu Ngoại trưởng Mỹ Colin Powell qua đời vì biến chứng Covid-19. Nga tuyên bố cắt đứt quan hệ với NATO sau nghi án gián điệp. Tập đoàn Foxconn Đài Loan trình làng 3 mẫu xe điện ấn tượng. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Trong bối cảnh căng thẳng leo thang với Trung Quốc dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC, Ấn Độ đang tăng cường giám sát suốt ngày và đêm ở vùng biên giới nhạy cảm thuộc bang Arunachal Pradesh. Gần đây, Ấn Độ còn gia tăng triển khai phi đội máy bay không người lái UAV vũ trang tiên tiến do Israel sản xuất. Truyền thông Ấn Độ cho biết, UAV được Ấn Độ đẩy mạnh sử dụng trong cuộc chiến vùng biên ải với Trung Quốc là những chiếc Heron do Israel sản xuất, có thời gian hoạt động dài, tầm bay trung bình, rất phù hợp cho nhiệm vụ giám sát 24/7 dọc theo đường LAC ở địa hình đồi núi hiểm trở. Phi đội UAV này sẽ gửi dữ liệu và hình ảnh quan trọng về cho Trung tâm Chỉ huy và Kiểm soát quân đội của Ấn Độ. Được biết, thì Lục quân Ấn Độ trong năm nay đã thành lập một phi đội độc lập ở vùng Arunachal Pradesh để chuẩn bị sẵn sàng cho giao tranh. Đây là vùng tranh chấp ác liệt bậc nhất giữa Ấn Trung. Và bên cạnh máy bay do phi công điều khiển, thì phi đội của lục quân hiện còn triển khai hệ thống vũ khí tích cực, gọi tắt là WSI. Theo đó, nếu như UAV Heron phát hiện Trung Quốc có hành động đáng ngờ như điều động binh sĩ, thì Bộ Chỉ huy Ấn Độ có thể sẽ lên kế hoạch tấn công bằng trực thăng. Bên cạnh đó, thì Ấn Độ còn ráo riết xây dựng cơ sở hạ tầng gần biên giới giáp Trung Quốc để vận chuyển binh lính và vũ khí thuận tiện hơn. Các con đường cầu và tuyến đường sắt mới đã mọc lên ở Arunachal nhằm đảm bảo an ninh cho khu vực này và cả quốc gia Ấn Độ. Tổng thống Mỹ Joe Biden liên tục kêu gọi hợp tác với các đồng minh để kìm hãm Trung Quốc. Mới đây, chiến hạm của Mỹ và Canada đã có lần đầu tiên tuần hành qua eo biển Đài Loan, một nhiệm vụ mà giới phân tích cho là bước đột phá dành cho Washington. Tuy nhiên, động thái của Hải quân Mỹ và Canada cũng dấy lên lo ngại về nguy cơ xung đột có thể xảy ra bất kỳ lúc nào ở vùng eo biển Đài Loan, vốn có vai trò địa chính trị rất nhạy cảm. Chuyến tuần hành mới đây cũng làm tan hy vọng cải thiện mối quan hệ giữa Trung Quốc với Canada sau vụ thả giám đốc tài chính Huawei Mạnh Vãn Chu. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lộc Kiên hôm qua ngày 18 tháng 10 kêu gọi Canada nên chú ý nhiều hơn đến các lợi ích và mối quan hệ với Trung Quốc thay vì kết bè kết phái. Ông Triệu nói, việc hai tàu chiến Mỹ và Canada đi qua eo biển Đài Loan không phải là cam kết cho một vùng biển tự do và rộng mở, mà là cố tình can thiệp làm xáo trộn hòa bình và ổn định của khu vực. Trước đó, Hải quân Mỹ cho biết tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Dewey đã phối hợp với tàu khinh hạm HMCS Winnipeg của Canada tuần hành qua eo biển hẹp, ngăn cách giữa Đài Loan và Trung Quốc vào ngày thứ Năm và thứ Sáu. Mặc dù đây là lần tuần hành thứ 10 của các tàu chiến Mỹ ở eo biển Đài Loan trong năm nay, nhưng là lần đầu tiên Washington phối hợp với các đồng minh để thực hiện nhiệm vụ ở eo biển Đài Loan. Động thái này chắc chắn sẽ khiến Bắc Kinh tức giận và càng thêm quyết tâm thu phục hòn đảo bằng vũ lực. Lãnh đạo phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính đã nói, căng thẳng giữa hai bờ eo biển đang lên tới đỉnh điểm trong vòng 40 năm. Thế nhưng chính quyền và người dân Đài Loan hầu hết đều không muốn sáp nhập vào đại lục, kiên quyết bảo vệ tự do, dân chủ và cuộc sống của riêng mình. Trong khi Đài Loan đang tập trận không quân thường niên Tiên Lung từ ngày 18 đến ngày 29 tháng 10, các chuyên gia quân sự Trung Quốc lại lên tiếng khinh thường, coi đây là một màn trình diễn không hơn không kém. Trước đó, truyền thông Đài Loan cho biết, lực lượng không quân của hòn đảo sẽ tập trận thường niên ở Gia Đông, huyện Bình Đông, huy động các nhóm máy bay chiến đấu bao gồm F-16V, Mirai 2000 và tiêm kích nội địa IDF. Không quân Đài Loan cho biết sẽ tập trận tấn công không đối đất, không đối biển, không đối không và chiến đấu trên bộ. Mục đích chính của cuộc tập trận là kiểm tra khả năng phòng thủ ở khu vực Tây Nam Đài Loan, đặc biệt là ở vùng nhận dạng phòng không IDIZ. Hồi đầu tháng này, Trung Quốc đã điều động khoảng 150 chiến đấu cơ áp sát vùng IDIZ, gây căng thẳng sụt sôi ở eo biển và làm dậy sóng chính trường quốc tế. Phản ứng với cuộc tập trận lớn của Đài Loan, thời báo Hoàn Cầu, ứng phó thuộc chính phủ Trung Quốc dẫn lời chuyên gia hàng không Fu Guangshao cho rằng, cuộc tập trận Tiên Lung của Đài Loan chỉ gồm các máy bay cũ kỹ lỗi thời, không có tác dụng gì ngoài bào mòn sức lực của phi công. Ông Fu nói,
Đài Loan tập trận hay không thì cũng chưa bao giờ đủ sức sánh với quy mô của quân đội đại lục. Ông Phu cho rằng, các máy bay tham gia vào tập trận Tiên Lung đều là máy bay hạng nhẹ hoặc hạng trung, nghĩa là có chức năng tương tự nhau. Công nghệ trên các loại tiêm kích này tụt hậu hơn nhiều so với tiêm kích tàng hình tiên tiến của đại lục. Vì vậy, ông Phu kết luận, nếu Đài Loan muốn dùng những khí tài này để chống lại Trung Quốc thì đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Hơn nữa, số lượng và chất lượng của các khí tài của không quân, lục quân và hải quân Trung Quốc đều vượt xa Đài Loan. Đó là chưa kể Trung Quốc liên tục cải thiện khả năng chiến đấu với các cuộc tập trận hoành tráng ở eo biển vào đầu tháng này, ông Phu nói. Liên quan đến đợt 150 chiến cơ Trung Quốc áp sát ADIZ của Đài Loan, quan chức và chuyên gia Trung Quốc đều cho đó là hành động răn đe cần thiết đối với thế lực đòi ly khai ở hòn đảo. Hầu hết thì các máy bay rình rập Đài Loan đều là tiêm kích tấn công tiên tiến J-16 vào anh tặc cơ H-6. Chuyên gia nói với Hoàn Cầu, những cỗ máy chiến tranh sẽ hiện diện thường xuyên hơn ở eo biển trong thời gian tới. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin hôm 18 tháng 10 cho biết, Washington đang giám sát chặt chẽ khả năng phát triển hệ thống vũ khí tiên tiến mới của Trung Quốc, dù không đề cập đến thông tin của báo chí Financial Times về Trung Quốc bí mật thử nghiệm vũ khí vượt siêu âm. Tướng Austin khẳng định, chúng tôi đang theo dõi sát sao các hệ thống và năng lực vũ khí mới của Trung Quốc, những thứ mà chỉ gây thêm căng thẳng ở khu vực. Tướng Austin nói thêm, Washington vẫn luôn tập trung đối phó với những thách thức quân sự từ Bắc Kinh. Trong khi đó, theo Reuters, dẫn nguồn nhiều quan chức Mỹ, Lầu Năm Góc thực ra đặc biệt lo ngại về công nghệ tên lửa siêu vượt âm và những ứng dụng của chúng trong nền quốc phòng Trung Quốc và Nga. Vũ khí siêu vượt âm thường được xác định là tên lửa bay với tốc độ gấp hơn 5 lần âm thanh, hiện đang được các nước chạy đua phát triển vì có tầm bắn xa và rất khó đánh chặn. Financial Times đã dẫn lời 5 quan chức Mỹ vào cuối tuần trước cho biết, Trung Quốc đã phóng một tên lửa Trường Chinh 2C lên không gian hồi tháng 8, mang theo phương tiện lướt vượt siêu âm có thể trang bị đầu đạn hạt nhân. Tuy nhiên, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên hôm 18 tháng 10 đã bác bỏ thông tin phóng thử tên lửa vượt siêu âm. Ông Triệu nói, vụ phóng đó là cuộc thử nghiệm tàu vũ trụ bình thường nhằm kiểm tra công nghệ tái sử dụng phương tiện không gian. Cũng về tin tức Trung Quốc thử vũ khí vượt siêu âm, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Matsuno Hirokazu cho biết, rõ ràng là Trung Quốc đang đẩy nhanh phát triển các loại tên lửa vượt siêu âm mang được hạt nhân và có thể xuyên thủng các hệ thống phòng thủ. Ông Hirokazu chỉ ra, Bắc Kinh đã không minh bạch về khoản chi ngân sách quốc phòng liên tục tăng qua từng năm, được cho là dùng để phát triển tên lửa và vũ khí hạt nhân, cải thiện cả về số lượng lẫn chất lượng. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản cảnh báo, việc Trung Quốc bành trướng quân sự trên biển và trên không chính là hiểm họa an ninh lớn nhất ở khu vực cũng như trên toàn cầu. Ông Matsuno nói thêm, một số mối đe dọa khó ngăn chặn bằng khí tài thông thường, vì vậy Nhật Bản đang nỗ lực cải thiện khả năng phát hiện, theo dõi và đánh chặn bất kỳ hiểm họa nào xuất hiện trong không phận. Ông Colin Powell, Ngoại trưởng da màu đầu tiên của nước Mỹ, đồng thời là cựu cố vấn an ninh quốc gia và cựu chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, đã qua đời vào hôm thứ Hai ở tuổi 84 do biến chứng từ Covid-19. Gia đình cho biết ông đã tiêm phòng đầy đủ. Cựu Ngoại trưởng Powell có nhiều bệnh nền như u đa tủy xương, một bệnh ung thư máu làm suy giảm miễn dịch và cũng giảm hiệu quả của vaccine. Ông cũng mắc bệnh Parkinson giai đoạn đầu, theo một người bạn thân nói với Reuters. Ông Powell đã đảm nhận nhiều vai trò cấp cao trong quân đội Mỹ dưới 3 đời tổng thống. Ông là tướng 4 sao khi liên quân do Mỹ dẫn đầu đánh bại Iraq, xâm chiếm Kuwait vào năm 1991 và là ngoại trưởng năm 2003 khi Washington dựa trên thông tin tình báo sai lệch về Iraq phát triển vũ khí hủy diệt hàng loạt để có lý do tấn công nước này. Ông Powell thừa nhận thúc đẩy cuộc chiến Iraq là vết nhơ trong sự nghiệp của mình. Sau khi gia đình thông báo ông Powell qua đời, Tổng thống Joe Biden đã mô tả cựu ngoại trưởng là người yêu nước với danh dự và phẩm giá. Colin đại diện cho những lý tưởng cao nhất của cả chiến binh và nhà ngoại giao, trích lời ông Biden bày tỏ. Nga hôm 18 tháng 10 cho biết sẽ tạm ngừng hoạt động của phái bộ ngoại giao ở NATO sau khi liên minh quân sự này trục xuất 8 nhà ngoại giao của Nga bị nghi là gián điệp. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết để đáp lại, Moscow sẽ không cho phép tùy viên quân sự của NATO tiếp tục hoạt động từ ngày 1 tháng 11. Đồng thời, văn phòng thông tin của NATO ở Moscow cũng bị đóng cửa. Nếu các thành viên NATO có vấn đề khẩn cấp, họ có thể liên hệ đại sứ của Nga ở Bỉ cho những câu hỏi đó, ông Lavrov tuyên bố. Trước đó, Nga cho rằng việc NATO trục xuất 8 nhân viên ngoại giao đã làm tăng hy vọng hàn gắn quan hệ song phương. NATO không có ý định đối thoại công bằng và nỗ lực làm việc chung. Nếu đã như vậy, chúng tôi cũng không muốn giả vờ rằng sẽ có thể thay đổi tích cực trong thời gian tới, theo Ngoại trưởng Nga nói thẳng. Việc Nga và NATO rút nhân viên ngoại giao về nước có thể làm căng thẳng hơn mối quan hệ đôi bên, vốn đã ở mức thấp chạm đáy kể từ sau chiến tranh lạnh. Gần đây, Nga cáo buộc NATO có hành động khiêu khích ở vùng biên giới, bao gồm tập trận rầm rộ. Nga cũng cảnh báo về vấn đề Ukraine thuộc về lằn ranh đỏ và sẽ có biện pháp mạnh đáp trả nếu nước này được gia nhập vào NATO.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran hôm 18 tháng 10 cho biết, cách tiếp cận của chính quyền Tổng thống Joe Biden với Iran là sự tiếp nối và không thay đổi so với người tiền nhiệm. Cụ thể, phát ngôn viên Saeed Khatibzadeh nói trong cuộc họp báo, những áp lực tối đa mà Mỹ áp đặt dưới thời chính quyền Trump vẫn được duy trì ở chính quyền hiện tại. Các cuộc đối thoại không làm rõ ý định của Mỹ, chỉ có hành động mới chứng minh chính quyền Biden có khác biệt so với chính quyền Trump trong cách đối xử với Iran hay không. Cũng vào hôm thứ Hai, nhà ngoại giao hàng đầu Liên minh EU Josep Borrell bày tỏ hy vọng EU và Iran có thể sớm nối lại đối thoại về tái cam kết tuân thủ hiệp ước hạt nhân. Iran từ lâu đã bác bỏ tham vọng sở hữu vũ khí hạt nhân. Tham mưu trưởng chính trị EU Enrique Mora, người điều phối chính các vòng đối thoại, đã đến Tehran vào hôm 14 tháng 10 để gặp phái đoàn đàm phán của Iran. Việc này diễn ra 4 tháng sau khi đối thoại tạm dừng, vì ông Ebrahim Raisi với quan điểm cứng rắn được bầu làm tổng thống Iran. Tuy nhiên, sau chuyến thăm của ông Mora, Bộ Ngoại giao Iran cho biết sẽ sớm đối thoại với EU trong vài ngày tới. Iran vẫn từ chối quay lại đàm phán gián tiếp với Mỹ ở Viên về việc hai bên cùng quay lại cam kết thỏa thuận hạt nhân 2015. Theo đó, Iran sẽ kìm hãm chương trình hạt nhân để đổi lấy những nới lỏng trừng phạt kinh tế. Mỹ đã triển khai một nhóm chuyên trách đến Haiti để hỗ trợ nỗ lực tìm kiếm và giải thoát cho nhóm các nhà truyền giáo bị băng nhóm tội phạm bắt cóc. Thông tin do phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết vào hôm 18 tháng 10. Ông Price khẳng định, đại sứ Mỹ ở thủ đô của Haiti đã giữ liên lạc với cảnh sát nước sở tại và gia đình của các nhà truyền giáo, bao gồm 16 người Mỹ và một người Canada. Người dân Haiti hôm thứ Hai cũng đã đình công trên toàn quốc để phản đối tình trạng bắt cóc xảy ra tràn lan. Trong khi đó, FBI cũng vào cuộc điều tra 17 vụ nhà truyền giáo bị bắt cóc, dấy lên lo ngại quốc tế về tình trạng bạo lực trỗi dậy mạnh mẽ ở quốc gia vùng Caribe. Chính quyền Haiti đến nay vẫn giữ im lặng về vụ việc, không cho biết vị trí các nhà truyền giáo và liệu có phụ nữ và trẻ em cũng bị bắt cóc hay không. Haiti là quốc gia nghèo nhất Tây Bán Cầu và đã trải qua hàng loạt khủng hoảng gần đây, khiến xã hội thêm bất ổn. Đã có ít nhất 628 vụ bắt cóc được báo cáo ở Haiti trong 9 tháng đầu năm 2021. Tập đoàn Foxconn Đài Loan vừa trình làng 3 nguyên mẫu xe điện mới vào hôm qua ngày 18 tháng 10, thể hiện tham vọng đa dạng hóa ngành nghề kinh doanh, từ sản xuất điện tử cho Apple sang các lĩnh vực khác. 3 mẫu xe điện mới gồm một chiếc SUV, sedan và xe buýt được chế tạo bởi Foxconn, một liên doanh giữa Foxconn và nhà sản xuất ô tô Đài Loan Yulon Motor. Phó Chủ tịch Foxconn, So Chi-sen nói với phóng viên, ông hy vọng mảng xe điện ở Đài Loan sẽ đem lại cho Foxconn 1.000 tỷ Đài tệ, tức khoảng 35 tỷ đô la trong vòng 5 năm tới. Foxconn, nhà sản xuất thiết bị điện tử theo hợp đồng lớn nhất thế giới, đóng một vai trò quan trọng trong việc lắp ráp điện thoại thông minh iPhone của công ty công nghệ Apple Mỹ, cũng như các thiết bị điện tử khác cho nhiều thương hiệu hàng đầu quốc tế. Nhưng hiện tại, tập đoàn Đài Loan đang nuôi tham vọng trở thành tay chơi đáng gờm trên thị trường xe điện EV toàn cầu. Hãng lần đầu hé lộ định hướng này vào tháng 11 năm 2019 và đã có những bước tiến rất nhanh chóng. Vào năm nay đã thông báo các thỏa thuận chế tạo xe điện với hãng startup Mỹ Fisker và tập đoàn năng lượng Thái Lan PTT. Chủ tịch Liu Yongwei phát biểu, Foxconn đã không còn là người mới trong sân chơi này. Sự kiện trình làng 3 mẫu xe điện mới diễn ra đúng dịp sinh nhật của tỷ phú sáng lập Foxconn Quách Đài Minh. Ông đã lái xe điện sedan lên sân khấu trên nền nhạc Happy Birthday. Mẫu sedan dự kiến sẽ được bán ra thị trường nước ngoài trong vài năm tới. Còn mẫu SUV sẽ bán dưới thương hiệu Yulon và sẽ có mặt tại thị trường Đài Loan vào năm 2023. Xe buýt sẽ mang thương hiệu Foxtron bắt đầu vận hành ở nhiều thành phố phía Nam Đài Loan vào năm sau. Theo chương trình đối tác với các nhà cung cấp dịch vụ giao thông địa phương, Foxconn đã tuyên bố mục tiêu cung cấp sản phẩm hoặc dịch vụ cho 10% thị trường xe điện EV trên toàn cầu từ năm 2025 đến năm 2027. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại!